Hello everyone, this is Tu and welcome to my channel. In this video, I'm going to teach you how to say where do you live or where is your house in Vietnamese. If you are a man who is dating with a Vietnamese woman, getting to know her, you want to go to her house and pick her up to go on a date, to go on a dinner or wherever it is. And now you want to ask her, where do you live or where is your house in Vietnamese? Then what you can say to her is, so to say where is your house in Vietnamese, you say, nhà của em ở đâu? Nhà của em ở đâu? Nhà means house. Của em means your. Ở đâu means where. Nhà của em ở đâu? House, your, where. Nhà của em ở đâu? Or you can just say, nhà em ở đâu? Nhà em ở đâu? Or nhà của em ở đâu? So pretty much you just leave the word của out and say, nhà em ở đâu? And she still understand that you're asking her, where is your house? Nhà của em ở đâu? And then for her to respond to you by saying my house is at, then she will say, nhà của em ở. Nhà means house. Của em means my. Ở means at. Nhà của em ở. And let's say if her house is at District 1, then she will say, nhà của em ở quận 1. Nhà của em ở quận 1 means my house is at District 1. Nhà is house. Của em, which means my. Nhà của em ở is at. Where is your house? Nhà của em ở đâu? My house is at. Nhà của em ở. And then another way to ask a lady where she lives, to ask her where do you live in Vietnamese, you say, em sống ở đâu? However, with this sentence or this questions, usually people don't use that word sống in this question. They just say, em ở đâu? Em ở đâu? And she will understand that you are trying to ask her where she lives. Em sống ở đâu? Usually this question is to ask someone who lives in another country and you don't know which country they are from. Then you can ask them, where do you live? And you say, em sống ở đâu? But then, if you are going to go and pick her up and taking her out to a dinner, you can just ask her, em ở đâu? Or, nhà của em ở đâu? Rather than asking her, em sống ở đâu? And em ở đâu also means, where are you? Em ở đâu also means, where are you? Em in this context means you. Sống means live. Ở đâu means where. And again, to ask where do you live, you can just say, em ở đâu? And for her to respond and to say, I live at, then she will say, em sống ở. And again, when she responds to you, she will leave the word sống out and she will just say, em ở means I'm at. Let's say if she is at District 1, then she say, em ở quận 1. Em ở quận 1. Em ở quận 1 means I live at District 1 or I'm at District 1. Em ở đây means I'm here. Em ở chợ means I'm at the supermarket. And then for you to ask her, what is your address? Then what you can say to her is, địa chỉ nhà của em là gì?
Địa chỉ means address. Nhà means house. Của em means your. Là gì means what is. What is your address? Then you say địa chỉ nhà của em là gì? Địa chỉ nhà của em là gì means what is your address. And for her to respond to you, and she say my address is, then she say địa chỉ nhà của em là, địa chỉ nhà của em là, my address is. Địa chỉ means address. Nhà means house. Của em in this context means my. Là means is. Địa chỉ nhà của em là. And when you ask the questions of what is your address, you can either say địa chỉ nhà của em là gì, or you can just say địa chỉ nhà em là gì. Địa chỉ nhà em là gì. You can also say that. For her to respond, she say địa chỉ nhà của em là, my address is, or she can also say địa chỉ nhà em là, which also mean my address is. So you can leave that word của out, and she still will understand what you're asking her. So now I'm going to test you again to see if you remember what I just taught you. How do you say house in Vietnamese? To say house in Vietnamese, you say nhà. Nhà. And how do you say where in Vietnamese? To say where in Vietnamese, you say ở đâu. Ở đâu. And to say address in Vietnamese, you say địa chỉ. Địa chỉ means address. And to say what is, then you say là gì. Là gì. So pretty much this is what I want to teach you today. I hope you learned something. Thank you so much for watching, and I hope you have an amazing day. Bye now.